Nếu bạn từng nghĩ World Cup năm 2022 ở Qatar đã là một World Cup xa xỉ đỉnh cao của đời người, thì hãy chờ. Ả Rập Xê Út đang chuẩn bị chơi một ván cờ lớn hơn gấp 10 lần. Không chỉ làm sân có điều hòa bình thường như Qatar, họ muốn xây cả một sân vận động chọc trời cao hơn 300 mét nằm trong khu đô thị tương lai có tên là The Line thuộc dự án Neom, trị giá hàng trăm tỷ đô la Mỹ. Vâng, một sân bóng giữa mây trời, một sân bóng trên trời theo đúng nghĩa đen. Và khi xem mô hình thiết kế thì ai cũng phải mắt chữ A, mồm chữ O, ngửa mặt lên xem họ định xây sân vận động như thế nào. Hãy tưởng tượng bạn bước vào thang máy, bấm nút rồi trong vài chục giây, bạn đang đứng ở độ cao tương đương với Landmark 81, tòa nhà cao nhất Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài cửa kính, mây bay ngang tầm mắt, dưới chân trời là sa mạc vàng rực và bên trong là một sân vận động 46.000 chỗ ngồi. Đó là nơi mà Ronaldo, Haaland hay là Mbappe có thể đang tung hoành trong bầu không khí kín, điều hòa mát lạnh và màn hình LED phủ khắp trần. Nghe rất điên rồ đúng không? Ấy thế, đó lại chính là bản thiết kế của sân vận động Neom Sky, công trình biểu tượng mà Ả Rập Xê Út tuyên bố sẽ khởi công vào năm 2027 và hoàn thành vào năm 2032, 2 năm trước khi World Cup được khởi tranh và nước này là nước đăng cai. Neom Sky tạm dịch ra cứ gọi là sân vận động trên trời cho dễ. Vị trí của sân vận động trên trời nằm trong The Line. The Line có nghĩa là đường thẳng và đây là một thành phố thẳng dài khoảng 170 km. Không có xe ô tô, không có khí thải, vận hành bằng năng lượng tái tạo 100%. Người Ả Rập Xê Út muốn biến nơi này trở thành tương lai của nhân loại và sân bóng chọc trời sẽ là linh hồn, là điểm nhấn của dự án đó. Ngay sau khi hình ảnh và video mô phỏng sân bóng trên trời lan truyền trên mạng thì cả thế giới đã bắt đầu cười. Người ta nghi ngờ đây chỉ là một sản phẩm của AI dựng lên cho vui, nhưng mà thật bất ngờ, bản phác thảo gốc đã được chính quyền Ả Rập Xê Út xác nhận là có thật. Giờ hãy thử đặt một vài câu hỏi thú vị về tính khả thi của sân vận động này. Đầu tiên là trên trời. Trên trời để phải đi thang máy thì làm gì có ai đi thang bộ được. Vậy thì thang máy cho 46.000 người. Về vấn đề kỹ thuật để đưa khoảng 46.000 người lên khoảng tầng 70. Nói thì dễ nhưng làm thì khó. Các kỹ sư xây dựng ở châu Âu đã bắt đầu vã mồ hôi khi nghe đến ý tưởng này. Nhiều người lo ngại, kỹ thuật thì không phải là không thể, nhưng mà cái tiêu chuẩn an toàn, thoát hiểm, phòng cháy và chi phí vận hành sẽ đội lên gấp hàng chục lần so với một sân vận động bình thường. Một sân vận động bình thường đã cần đến hàng chục cửa thoát hiểm, hàng nghìn mét hành lang để dòng người ra vào trơn tru. Còn sân vận động trên trời, toàn bộ lối đi sẽ là thang máy tốc độ cao. Giả sử có khoảng 200 thang, mỗi thang chở được 30 người, thì để 46.000 người cùng rời khỏi sân một lúc cũng cần đến hơn 7.000 lượt vận hành. Chưa kể khi gặp sự cố, chỉ cần một trục trặc nhỏ, lập tức là sẽ bị mắc kẹt ở trên mây. Rồi còn phòng cháy chữa cháy, ở độ cao khoảng 300 mét như vậy thì xe cứu hỏa nào sẽ với tới. Nếu cháy, lính cứu hỏa phải dùng trực thăng, nhưng gió ở bên trên thì lại cực mạnh. Và cuối cùng cũng chính là gió. Ở độ cao đó, sức gió có thể lên đến cả 100 km/h, đủ để ảnh hưởng đến đường bóng. Chưa kể, bóng đá thường là môn mà người ta thích mở mái, thông thoáng, nhưng mở ra thì liệu có an toàn hay không? Quả bóng sẽ bay đi đâu và người ngồi bên trong sẽ như thế nào? Tóm lại là chưa ai chơi bóng ở độ cao đó nên không ai dám chắc bất kỳ một điều gì. Thế nên bài toán kỹ thuật gần như là một cơn ác mộng. Nhưng mà Ả Rập Xê Út thì không quan tâm đến giới hạn. Họ muốn biểu tượng và họ muốn tạo ra những giới hạn mới. Đối với Ả Rập Xê Út, đây không chỉ là một sân vận động. Nó là một tuyên ngôn quốc gia. Từ khi thái tử của họ, thái tử Mohammed bin Salman lên nắm quyền thực tế, Ả Rập Xê Út đã thay đổi nhanh đến mức chóng mặt. Họ mở cửa cho du lịch, họ cho phép phụ nữ lái xe ô tô, điều bình thường ở quốc gia khác nhưng lại là cuộc cách mạng ở Ả Rập Xê Út. Họ tổ chức những giải đấu như là Live Golf để đương đầu với PGA Tour. Họ mua câu lạc bộ Newcastle, họ mời những ngôi sao lớn nhất thế giới, Ronaldo đã về đây, Benzema, Neymar, rồi rất nhiều ngôi sao nữa cũng đã và đang về đây. Họ đang dùng thể thao như một công cụ để mà xây dựng hình ảnh quốc gia. Cái người ta hay gọi là dùng thể thao để mà giúp cho hình ảnh trở nên tốt hơn khi mà Ả Rập Xê Út có một vài hình ảnh lấn cấn trong mắt phương Tây. Nhưng ở góc nhìn khác, đó là cách họ định nghĩa lại vị thế của mình. Từ một quốc gia dầu mỏ sang một quốc gia của tương lai. Và một sân vận động bay chính là biểu tượng cho điều đó. Cho thấy họ không chỉ muốn bắt kịp mà còn muốn vượt xa thế giới. Và để hiểu vì sao Ả Rập Xê Út lại muốn làm một sân vận động bay giữa trời thì ta phải nói đến dự án Neom, dự án thành phố của tương lai lớn nhất hành tinh. Neom là giấc mơ trị giá khoảng 500 tỷ đô la Mỹ, tức là xấp xỉ với GDP của Việt Nam trong vòng 1 năm. Đây là giấc mơ của thái tử Mohammed bin Salman,
người đang biến một vùng đất khô cằn ở phía tây bắc của Ả Rập Xê Út thành một trung tâm công nghệ, du lịch và thể thao hàng đầu thế giới. Nói thật là khi mà nghe đến những tham vọng của họ thì ai cũng muốn đến để ngắm một lần, ngó một lần cho nó biết. Trong cái dự án Neom này thì có The Line, đây là một thành phố thẳng, dài 170 cây số, cao 500 m, rộng 200 m, chứa khoảng 9 triệu dân, không ô tô, không khói bụi. Ngoài ra còn có một khu trượt tuyết, lưu ý rằng đây là khu trượt tuyết giữa sa mạc, nơi Ả Rập Xê Út sẽ dùng để tổ chức Thế vận hội mùa đông. Còn có một thành phố nổi trên biển hình bát giác, đây là trung tâm hậu cần và năng lượng sạch. Và bây giờ là sân vận động trên trời, sân vận động chọc trời cho World Cup 2034. Những dự án nghe như đã bước ra từ phim khoa học viễn tưởng, nhưng với Ả Rập Xê Út, tiền không phải là vấn đề. Nguồn thu từ dầu mỏ của họ đạt cả 100 tỷ đô la Mỹ và quỹ đầu tư quốc gia của họ gần như đạt đến trạng thái muốn mua gì cũng được. Với số tiền đó, họ có thể biến những ý tưởng điên rồ trở thành hiện thực. Thế nên, khi FIFA chính thức trao quyền đăng cai World Cup 2034 cho Ả Rập Xê Út, cả thế giới đã hiểu. Đây sẽ là một cuộc trình diễn sức mạnh ở khu vực Trung Đông, sẽ là một phiên bản 2.0 sau Qatar. Nếu mà Qatar có 8 sân vận động thì Ả Rập Xê Út dự kiến nâng cấp lên 15 sân vận động. Trong đó, 8 sân sẽ nằm ở Riyadh, trung tâm tổ chức chính. Ngoài ra còn có một sân vận động siêu lớn khoảng 93.000 chỗ ngồi là nơi diễn ra trận khai mạc và chung kết. Rồi có cả những sân nằm trên nóc tòa nhà ven biển. Rồi có cả những sân cao tầng giống như sân chúng ta đang nói nhưng mà tầng vẫn thấp hơn một tí. Họ gọi đây là thế hệ sân vận động mới, không còn nằm ngang, nằm trên mặt đất như truyền thống mà vươn lên bầu trời như biểu tượng của tham vọng. Còn nhớ, Qatar từng bị chế giễu khi nói rằng họ sẽ tổ chức World Cup giữa cái nóng sa mạc 50 độ C. Người ta bảo là không chịu được đâu, nhưng họ làm được bằng cách gắn điều hòa cho cả sân bóng, xây tàu điện ngầm dưới sa mạc và làm 8 sân trong vòng 8 năm. Bây giờ đến lượt Ả Rập Xê Út, họ muốn vượt qua giới hạn đó. Nếu Qatar đưa bóng đá vào sa mạc, thì Ả Rập Xê Út muốn đưa bóng đá vào sa mạc và đưa lên luôn cả bầu trời của sa mạc. Câu hỏi được đặt ra ở đây là liệu FIFA có đồng ý hay không? Dĩ nhiên là FIFA không dại gì mà phản đối, miễn là có tiền, ai cũng hiểu FIFA cần tiền như thế nào. Nhưng họ vẫn phải xem xét vấn đề an toàn và tiêu chuẩn quốc tế. Một sân vận động tổ chức World Cup phải đạt những tiêu chuẩn về chỗ ngồi mà sân này thì thừa chuẩn. Phải có ít nhất 2 tuyến giao thông chính, Ả Rập Xê Út đương nhiên làm được. Phải có hệ thống thoát hiểm đủ cho toàn bộ khán giả trong vòng 8 phút, Ả Rập Xê Út sẽ tính và sẽ làm được. Có bãi đỗ xe, khu VIP, media zone, khu kỹ thuật, khu y tế, vân vân và vân vân. Và điều đáng nói, tất cả những thứ này phải nằm trong hoặc là xung quanh sân. Với sân vận động trên trời, các kỹ sư đang nghĩ đến việc gom toàn bộ khu media, hậu cần, phòng kỹ thuật, phòng thay đồ ở các tầng dưới, rồi chỉ để tầng trên cùng cho khán giả. Một ý tưởng vừa táo bạo vừa rủi ro. Những người ủng hộ nói gì? Tất nhiên là cũng có những người ủng hộ. Dưới kiến trúc sư và nhà đầu tư Ả Rập Xê Út thì cực kỳ hứng khởi, bởi vì họ muốn có một thứ để đời. Nếu thế giới từng nghi ngờ rằng con người có thể xây tháp Khalifa, thì hôm nay họ sẽ còn khiến thế giới phải tin rằng họ làm được một sân vận động trọng trời, thậm chí là ấn tượng hơn thế. Họ cho rằng sân vận động trọng trời này sẽ dùng vật liệu siêu nhạy mới để giảm tải trọng. Toàn bộ khán đài được treo bằng kết cấu composite giống công nghệ hàng không và hệ thống điều hòa và chiếu sáng tự động theo năng lượng mặt trời. Và nhờ AI, việc điều phối giao thông, thang máy, thoát hiểm có thể được kiểm soát cực kỳ chính xác. Nói cách khác, họ tin rằng đây là kỷ nguyên của AI và AI sẽ làm được những điều mà con người không dám. Nhưng dẫu vậy, giới phân tích phương Tây vẫn cho rằng đây là một cơn điên của tổ chức. Tính sơ sơ, nếu một sân bình thường tốn 1-2 tỷ đô, có nghĩa là đã cực kỳ hoành tráng rồi, thì sân vận động trên trời này có thể tốn 10, 15, thậm chí là 20 tỷ đô la Mỹ, tức là đắt hơn cả chục lần. Chưa kể chi phí bảo trì, an ninh, thang máy, năng lượng, bảo hiểm. Nếu mỗi trận đấu có 46.000 người thì chỉ cần một sự cố nhỏ như là mất điện một vài phút là rủi ro khôn lường. Chưa kể việc vận hành trong điều kiện sa mạc, gió cát, độ ẩm, thay đổi thế nọ thế kia sẽ khiến thiết bị mau hỏng, chi phí đội lên gấp nhiều lần. Nói cách khác là phương Tây sợ rằng Ả Rập Xê Út chỉ có thể xây được nhưng duy trì được hay không mới là câu hỏi. Một yếu tố khác khiến người ta nghi ngờ tính khả thi của sân chọc trời chính là The Line, nơi mà nó được tọa lạc. Thành phố này hiện mới chỉ xây xong phần móng giai đoạn đầu, hơn 1.500 công nhân và kỹ sư đang làm việc ở đó, nhưng để đạt được quy mô như quảng cáo thì người ta đồ rằng phải cần ít nhất là 20 năm. Nếu The Line chưa xong thì cái sân kia cũng chỉ nằm trên giấy. Thậm chí nhiều người còn đùa có khi đến World Cup vài chục năm nữa thì họ vẫn đang đảo mọc. Nhưng có một điều chắc chắn Ả Rập Xê Út đã làm được và họ đã thắng, đó là về mặt truyền thông. Họ đã thắng rồi. Dù công trình này có hoàn thành hay không, chỉ riêng việc ý tưởng này xuất hiện đã khiến cả thế giới phải nói về Ả Rập Xê Út. Báo chí châu Âu đều chạy tít sân vận động trên trời, biểu tượng điên rồ của World Cup.
Báo chí Việt Nam thì cũng thế, và mình thì cũng rất tò mò để làm chủ đề YouTube này. Ả Rập Xê Út đã kiếm được hàng tỷ đô quảng cáo mà không tốn một đồng nào. Thế nên đôi khi, sân vận động này không nhất thiết phải hoàn thành, chỉ cần nó tồn tại trong trí tưởng tượng của nhân loại là đủ để khẳng định Ả Rập Xê Út ở một đẳng cấp khác. Thực ra thì ý tưởng xây sân chọc trời cũng không phải là quá mới. Trước đây, Nhật Bản đã từng có một concept như vậy ở Tokyo, cao khoảng 250m. Trung Quốc cũng từng vẽ một sân vận động như vậy ở Thượng Hải, nhưng tất cả đều dừng ở trên giấy, dừng ở bản vẽ. Chỉ có Ả Rập Xê Út là dám nói họ sẽ làm thật. Và nếu họ thành công, thế giới có thể sẽ mở ra một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên bóng đá tầm cao. Các thành phố chật chội có thể tận dụng chiều cao thay vì chiều ngang. Dù bạn thấy ý tưởng này là thiên tài hay điên rồ thì không thể phủ nhận, Ả Rập Xê Út đang khiến cả thế giới phải ngẩng đầu mà nhìn lên. Từ việc mua cầu thủ, tổ chức giải đấu đến việc xây sân giữa sa mạc, họ đang biến khái niệm bất khả thi trở thành hãy thử đi. Có thể sân vận động trên trời sẽ không kịp hoàn thành trong World Cup, có thể nó chỉ dừng ở mức mô hình, nhưng trong lịch sử bóng đá người ta sẽ nhớ rằng từng có một đất nước dám nói họ sẽ đưa bóng đá lên mây, và chỉ riêng điều đó thôi thì họ đã thắng về mặt biểu tượng. Bạn có tin là Ả Rập Xê Út làm được điều này hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Còn bây giờ, nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.